Châu Bá Lư, sống dòm lời kịch dễ dời, trẻ em nhớ lấy trọn đời ắt nên, sớm dậy lau dồi dán phên, cửa treo nhà quét dưới trên hẳn hồi, tối ngủ trong ngoài xét soi, then gài cửa đóng mình coi cho thường, cháo cơm no dạ đặng thường, xét công cài cấy ruộng nương dễ dời. Dễ dời mình có hàng giải cho thi, ơn người ôm dạch dễ ghi chớ đời. Chưa mưa cha đẩy khắp nơi, lo xa tính trước cả đời an thân. Viết đàn mưa hết chẳng cần, vì không khéo liệu việc mần mới hư. Mắm rau mà đặng an cư, kiệm cần lên cửa bấy trừ du chăng. Đãi khách khuyên mời uống ăn, tiệc rồi mở chớ cùng nhân tối ngày. Chén sành dĩ sạch quý thai, bắt kiểu mà bận càng hai hại mình. Bữa ăn ít món làm tinh, chén rau nhớ mình kén nha. Cửa chạm đằng rực mà khen, sao bằng cân bén có lên dễ chùi. Rồi hết.